Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Kính chào quý vị Phật tử và các bạn thân mến. Giữa cuộc đời vô thường này, cái khổ, cái bệnh, cái già và cái chết là những cửa ải mà ai rồi cũng phải đi qua. Thật không dễ để tìm ra lối thoát cho tâm mình giữa biển đời nghiệt ngã. Thế nhưng đừng quên rằng Đức Phật A Di Đà đã ban cho ta một con đường đi dễ nhất, đó là pháp môn niệm Phật. Bài chia sẻ hôm nay sẽ cùng quý vị chiêm nghiệm một chân lý vượt ngoài sanh tử, đó là chọn pháp môn niệm Phật, bạn sẽ không già, không bệnh và không chết. Cuộc đời là một chuỗi những đổi thay, không gì có thể giữ nguyên, dù là hạnh phúc hay khổ đau, người thân, tài sản, địa vị, thậm chí chính thân này đều như con gió thoảng qua. Sự thật vô thường không đợi ta sẵn sàng mới đến, nó đến bất chợt, không báo trước. Một mai tóc bạc da mồi, mới hay mình đã xa rồi tuổi xuân. Ngoảnh nhìn đời hóa phù vân, mới hay cuộc sống bao lần mộng hư. Khi ta nhận rõ vô thường, ta mới bắt đầu tỉnh thức. Tỉnh thức không phải để buồn khổ, mà để buông bỏ những vọng tưởng, chấp thủ đang kéo ta vào vòng lẫn quẩn của luân hồi. Phật dạy rằng sanh tử là khổ, già là khổ, bệnh khổ, chết là khổ. Chúng ta cứ mãi bám víu vào thân xác này, cứ nghĩ nó là của ta, nhưng thật ra nó chỉ là chiếc áo mượn tạm. Mỗi ngày trôi qua là mỗi ngày đến gần hơn với ranh giới chia tay cõi tạm này. Sanh ra đã khó, lớn lên lại chịu biết bao sự đổi thay của cuộc đời. Lão đến thì mắt mờ, chân yếu, người thân lần lượt rời xa. Bệnh đến thì thân đau, tâm khổ, chẳng còn sức sống chống chọi. Và khi tử đến cũng là lúc mọi thứ chấm dứt, thân xác này trở về với cát bụi. Những điều ta cố chấp bám giữ nay cũng không thể mang theo. Sanh ra đã chịu bao điều, chưa vui đã sợ sớm chiều đổi thay. Đến khi bệnh tật vây quanh, mới hay kiếp sống mỏng manh vô cùng. Trong bốn khổ ấy, mỗi khổ như một lớp cửa, lần lượt khép lại hành trình sống của kiếp người. Nhưng người thế gian lại cứ mãi đuổi theo ảo mộng, làm giàu, tranh danh, cầu lạc thú. Đến khi bệnh nặng nằm xuống, mới giật mình tỉnh ngộ rằng chẳng có gì là của mình. Sinh ra vốn đã tay không, vậy mà tranh chấp chất chồng khổ đau. Cuối cùng chẳng giữ được lâu, buông tay một thoáng chìm sâu luân hồi. Người trí không đợi đến lúc bệnh mới học buông, không đợi đến lúc chết mới nhớ Phật, mà trong từng sát na thở ra, hít vào, đều nên niệm Phật, đều nên gieo hạt giống giải thoát. Một hơi thở nhẹ buông ra cũng là một bước gần xa cõi người. Hãy mau niệm Phật không lười, kẻo khi hấp hối rối bời đường đi. Pháp môn tịnh độ lấy việc niệm danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật làm chánh hạnh. Không phân biệt giàu nghèo, thông minh hay bình phàm, chỉ cần đủ chí tâm xưng niệm thì người ấy chắc chắn được Phật tiếp dẫn về Tây Phương Cực Lạc. Một câu hồng danh thâm sâu, cạn lời trần thế đậm màu từ bi. Ai niệm danh Phật A Di Đà, gieo nhân cực lạc lìa đi khổ sầu. Pháp môn tịnh độ được chư tổ sánh như chiếc thuyền lớn giữa biển đời sóng gió, trong khi các pháp môn khác đòi hỏi công phu thiền định. Hiểu rõ giáo lý cao siêu hoặc giới nghiêm mật, thì pháp môn niệm Phật chỉ cần một lòng xưng niệm danh hiệu A Di Đà Phật là đã gieo trồng hạt giống vãng sanh về cực lạc. Không cần phải rời nhà lên núi, không cần học cao hiểu rộng. Người buôn bán, người nội trợ, người già yếu, ai cũng có thể niệm. Niệm trên xe buýt, niệm trong lúc đi bộ, niệm trước khi ngủ, niệm thầm trong tâm hay niệm ra tiếng đều là gieo phước lớn. Giữa đời bận rộn lo toan, một câu niệm Phật nhẹ nhàng thoát mê. Chẳng cần cao đạo xa quê, chỉ cần chánh niệm quay về tự tâm. Chính vì dễ hành trì nên người sơ cơ cũng có thể học tập.
chỉ cần có tín tâm vững chắc, nguyện thiết tha cầu sanh cực lạc và chuyên tâm hành trì niệm Phật, thì con đường giải thoát đã mở ra rõ ràng. Hơn thế nữa, pháp môn này không xung đột với các việc đời thường. Người niệm Phật vẫn làm ăn, chăm sóc gia đình, vẫn sống giữa đời, nhưng sống với tâm tĩnh lặng hướng về bến giác. Buông tay chẳng bỏ việc trần, chỉ là giữ lấy Phật tâm nhẹ nhàng. Mỗi câu niệm, mỗi bước sang đều gieo hạt giống đạo vàng tâm linh. So với các pháp môn khác, niệm Phật là dễ hành nhất. Người không biết chữ cũng niệm được, người bệnh nằm ở giường cũng niệm được. Chỉ cần nhất tâm xưng niệm, giữ tín nguyện hành vững vàng. Trong thời mạt pháp này, chúng sanh căn tánh yếu kém, tâm loạn động, trí tuệ hạn hẹp, thì niệm Phật chính là con đường ngắn nhất, vững chắc nhất để vượt qua sinh tử, đi về cõi an lành. Danh hiệu A Di Đà Phật là sự kết tinh vô lượng công đức và trí tuệ. Khi ta niệm Phật, tức là kết nối với nguồn năng lượng thanh tịnh không biên giới. Danh hiệu ấy như một luồng ánh sáng xuyên qua đêm tối vô minh của ta. Danh vàng chói giữa u minh, xua tan vọng tưởng tịnh sinh mỗi ngày. Như vầng trăng giữa trời mây, Di Đà hiện khắp cõi này lòng ta. Niệm danh hiệu Phật không phải là tụng niệm máy móc, mà là niệm bằng chân tâm, bằng sự buông bỏ, bằng lòng tha thiết cầu về quê hương cực lạc. Đức Phật A Di Đà đã phát 48 lời đại nguyện khi còn là tỳ kheo Pháp Tạng. Trong đó có nguyện rằng: nếu chúng sanh nào chí tâm xưng danh ta 10 niệm, nếu không vãng sanh về cực lạc, ta thề không thành Phật. Một lời nguyện rộng thênh thang, dẫn đưa muôn kẻ đoạn đàn hồi quy. 10 niệm một tấm lòng đi, Di Đà tay nắm từ bi tiếp về. Quyền lực của Phật A Di Đà như ngọn gió đẩy cánh buồm tâm linh của ta rời bến khổ. Miễn ta có lòng tin, nguyện vãng sanh và siêng năng niệm Phật, chắc chắn Phật sẽ hiện đến tiếp dẫn vào giờ phút lâm chung. Cõi cực lạc là thế giới không có khổ đau, không có thân thể huyễn mộng, không bị chi phối bởi thời gian, không còn sinh ra để rồi phải chết, mà là một đời an vui, học đạo, gần Phật, xa lánh trầm luân. Không còn khổ của trần gian, không thân huyễn tạm, không màng vô minh. Về nơi cực lạc quang minh, gặp Phật nghe pháp vô sinh an nhàn. Người niệm Phật không phải mong chết sớm, mà là sống tỉnh thức, sống để chuẩn bị cho một chuyến đi vĩnh cửu, không quay lại con đường sinh tử và khổ đau. Thân xác này tuy vẫn già, vẫn bệnh, vẫn chết, nhưng tâm người niệm Phật thì không. Tâm ấy đã vượt khỏi khổ đau, vượt khỏi lo sợ. Người niệm Phật đến mức nhất tâm bất loạn, thì dù thân này tan rã, vẫn không hoảng loạn. Phật đến đón, thần thức liền theo Phật vãng sanh. Thân này như áo sớm mai, sẽ mòn, sẽ rách, sẽ phai nhạt dần, nhưng tâm bất động tinh thần, niệm danh Phật hiệu, bước gần quê xưa. Vậy nên không già, không bệnh, không chết là không còn khổ bởi già, bệnh và chết, là thoát vòng luân hồi, là an nhiên trong từng hơi thở vì đã có Phật trong tâm. Nếu bạn đang bệnh, đang đau khổ, đang chán đời, xin đừng tuyệt vọng, vì bạn vẫn còn một lối đi, đó là quay về nương tựa danh hiệu Phật A Di Đà. Bạn chỉ cần một câu niệm Phật chân thành, kiên trì, sớm muộn Phật sẽ cảm và sẽ cứu bạn. Mỗi chân trên lối bụi mờ, còn câu niệm Phật chờ ta quay về. Bao nhiêu khổ lụy ê chề, gửi vào danh hiệu nhẹ nề xác thân. Không cần tìm đâu cao xa, ngay trong câu Nam Mô A Di Đà Phật đã có đầy đủ Phật, Pháp, Tăng, đã có ánh sáng phá tan màn vô minh, đã có thuyền từ vượt bể sinh tử. Thưa các bạn thân mến, chúng ta đang sống trong kiếp người mong manh như giọt sương đầu cỏ. Có thể ngày mai thức dậy, ta không còn cơ hội để niệm Phật nữa. Vậy nên đừng chờ, đừng đợi, hãy bắt đầu niệm Phật từ hôm nay. Niệm để chuyển hóa khổ đau, niệm để nhẹ lòng,
niệm để vãng sanh cực lạc, nơi không còn sanh tử, nơi không còn khổ đau, nơi không còn bóng dáng của già, bệnh và chết. Xin hãy tin rằng vị Phật không bao giờ gạt chúng sanh. Chỉ có ta quay lưng, chứ Phật chưa từng bỏ rơi ta. Một đời lận đận vì mê, một câu niệm Phật quay về đủ duyên. Dù cho khổ đến triền miên, Di Đà vẫn đợi, vẫn hiền như xưa. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe bài chia sẻ hôm nay. Nguyện cho tất cả chúng ta đều phát khởi tín tâm, chọn pháp môn niệm Phật, vững lòng tin, nguyện, hành, và ngày sau được Phật A Di Đà tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Nam Mô A Di Đà Phật.